từ nhỏ cho tới lớn, ai cũng có mơ ước, mộng tưởng để mà ôm ấp ủ, để mà theo đuổi. Vâng, sau đây là bài hát của Lê Cát Trọng Lý do em trình bày. Nhiều người ôm giấc mơ giàu sang, và người ôm giấc mơ bình yên. Em cần an trú, em cần yêu thương. Thời thì ai cũng xem mình hay, và thì em cũng xem mình hơn. Khi lòng tan nát trăm lời vô nghĩa, xem chúng ta hơn thua được chi. A few minutes later. A few moments later. Tomorrow. Nani? Omae wa mou shinde iru. What the fuck? 3 days later. The book.